Xin chào tất cả các bạn. Mình rất vui lại gặp lại các bạn trong cái hành trình chia sẻ cách mà mình chăm những cây lan tại nhà. Các bạn còn nhớ cái cây này của mình không? Là cái cây mà mình nhặt được tại công ty đó các bạn. Thì đợt trước mình có làm một cái clip là trước khi mà mình phục hồi á, thì mình sẽ làm cái tinh bột nghệ các bạn để mà khử khuẩn cho cây. Thì hiện tại tới bây giờ các bạn có thấy là một cái sự thay đổi lớn của cây đây các bạn. Rễ của nó ra bây giờ rất là nhiều. Đó, rễ non ra tua tủa luôn. Mặc dù là cái chậu này mình vẫn để cô nguyên như cũ nha các bạn, mình chưa có đụng tới gì hết á, nó rất là cũ rồi, nó bể luôn rồi các bạn. Đây, những chồi non đã bắt đầu mọc ra rồi nè các bạn, và cây đã bắt đầu khỏe lên. Rất là thích nha các bạn. Những cái đầu rễ nè nó cũng bắt đầu nhú ra rồi nè các bạn, và rễ rất là khỏe luôn. Thì hôm trước mình chỉ mới có gọi là sử dụng tinh bột nghệ để mà diệt những cái vi khuẩn trong giá thể nè, và mình lao lên những cái lá cây nè các bạn, cho nó lấy lại được cái sức đề kháng á. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục là mình sẽ sử dụng cái chất hữu cơ tự nhiên để mà mình chăm bón cho cái cây này nó tiếp tục nó phát triển tốt nha các bạn. Đầu tiên thì các bạn chuẩn bị là 0,5 lít nước sạch nha các bạn. Mình sẽ cho 3 thìa gạo, sau đó mình sẽ khuấy đều các bạn. Các bạn lưu ý nha, đối với lại những cây mà mình mới hồi phục á, thì mình không được sử dụng quá nhiều cái chất hữu cơ để mình chăm bón cho nó nha. Mình sẽ sử dụng từ từ thôi. Các bạn chuẩn bị một cái lược, một cái khăn bằng vải. Mình sẽ lược loại bỏ hết những cái hạt gạo, mình chỉ lấy phần nước thôi. Bây giờ chúng ta đã có 0,5 lít nước vo gạo được pha từ 3 thìa hạt gạo như các bạn. Mình sẽ đổ hết phần dung dịch này vào bình xịt. Sau đó thì mình sẽ tắt đều lên. Mình sẽ tưới toàn bộ cây luôn nhé các bạn, từ thân rồi lá của cây lan, rễ. Đây, cho ướt đẫm những cái giá thể trong đây nha các bạn. Thì trong gạo nó có rất là nhiều vitamin và khoáng chất
là tốt cho cây lan. Các bạn lưu ý những cái rễ mà nó dài ra như vậy đó, thì khi mà nó đạt đủ cái chiều dài rồi á thì các bạn sẽ quấn vô đó, các bạn sẽ quấn vô cho nó ôm với lại cái cây của mình. Như vậy thì nó sẽ lấy được chất dinh dưỡng từ giá thể nhiều hơn. Trong cái quá trình mình chăm bón thì cây nó sẽ nhận được những cái lượng vitamin và khoáng chất. Lúc đó nó sẽ mau khỏe mạnh và phát triển. Những chồi non nó sẽ được đâm ra. Các bạn cứ tưới đều và mình duy trì làm việc này trong thời gian làm 10 ngày mình làm một lần thì cây nó sẽ rất là khỏe. Đây là cây lan hồ điệp, mình cũng sử dụng nước vo gạo để mà chăm bón tưới cho cây. Thì những cái rễ của nó ra rất là xanh tốt, rất là nhiều. Và cây lúc nào nó cũng xanh tươi, chồi non lúc nào nó cũng phát triển. Đây các bạn thấy nè, bộ rễ rất là khỏe. Cây mà khi mà bộ rễ khỏe thì lúc đó cây mới tốt được nha. Tại vì bộ rễ nó chính là cái nơi để mà hút chất dinh dưỡng, nước để mà cho cây phát triển. Điều hòa sinh trưởng của nước vo gạo rất là tốt nha các bạn. Hy vọng là những chia sẻ nhỏ này của mình sẽ giúp các bạn rất nhiều trong việc trồng và chăm lan tại nhà. Các bạn thấy hay thì các bạn có thể là bấm nút like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.